đo cho anh em. Đây i10 219 nha. Này, lối động cơ báo ga thì bên trong rồi đất êm, bên ngoài là máy rung lắm. Lối mid-fire này anh em. Yeah, mid-fire này. Đó anh em thấy không? Bên trong rồi ga ti rất êm nhưng bên ngoài máy rất rung. Đó, hôm nay mình sẽ xử lý cho anh em xem nha. Đây má lối. Rồi, bây giờ mình xử lý mở thằng này ra xem như nào nha anh em. Rồi, lấy buri ra nha anh em. Nắm ra. Nóng quá. Mới chạy có 30-40 ngàn. Trời. Rồi để máy em gái. Từ từ. Rồi để máy đi. Rồi là tắt đi. Để máy đi. Rồi ok được rồi. Sau bao nhiêu năm rồi. Qua cục công tắc vừa về, qua lấy cục công tắc đi.
đôi khi nhung như ý. Trôi qua bao nhiêu năm nữa, có lẽ ta thôi ngây thơ, chưa bao giờ. Qua lấy cục công tắc về bên anh Cường á. Ngày tháng sau vội đi, đôi khi không như ý. Nóng quá. Nãy công tơ mét không lên luôn anh Thắng. Hả? Nó tiệt công tơ mét rồi. Nhớ gắn dây công tơ mét vào chứ không anh đi ra lai mà mang nhiều chạm bắn tốc độ đó nó chạy bao nhiêu nó bắn bừa chết mẹ ăn. Ok. Bao nhiêu năm rồi. 4 buri đấy còn chạy được không? Bù đi được mà, bù đi cái này dùng hàng ngon hàng xịn mà. Trời. Trước em thay, hai thay mà. Đang hỏi. Mấy vậy? 4 23. Nuôi một cái xe cũng chả đơn giản gì, đúng không em? Đúng rồi. Nên là Sung sướng gì đâu. làm mà mua được hơn 200 bán thì mua được ăn cỏ. Đây, anh em kiểm tra cao áp này. Em dùng đồng hồ POM này. Em chuyển sang đầu ôm. Em đo một đầu này. Một đầu này. Thấy không? Đây giá trị nó có này, phải không? Đó. Thì anh em cứ đo 4 giây thôi, kiểm tra 4 giây. Xem cái lượng chở của nó còn hay không. Đó. Rồi. Nó bị lỗi cái gì á? Để mình thay 4 cái cọng cao áp mới nha. Rồi, cho anh em test lại cho anh em phát. Rồi, đây là 4 sợi mô-bin dây phin nha, 4 sợi dây phin chính hãng 1234 này anh em. Đấy, mình sẽ thay nó vào. Thứ 3.
Rồi, công việc của mình là vệ sinh 4 cái buri này nữa nha anh em. Sau khi vệ sinh sạch sẽ nha anh em, mình gắn vô này. Rồi, rồi lắp xong là mình xóa lỗi nha. Yeah. Con kia này. Scan này. Hơi bật đất. Xóa hết lỗi nha anh em. Full can lần nữa. Ok, nổ máy nha, hết lỗi hết lỗi động cơ nha anh em rồi. Đấy, lốc bắt rất êm. Đấy, công tơ mét này, máy hết rung luôn. Đấy. Xem này. Máy hết rung luôn nha. Rung giật, không có nhéo gì hết. Đấy. Ok. Đấy, bây giờ mình đã xử lý xong lỗi mid-fire 4 máy rồi. Đấy. Nếu anh em thấy hay thì vui lòng ấn vào nút cho mình cạnh.
để chờ đón video kế tiếp. Xin chào anh em.